Thêm 7 ca mắc Covid-19 tại Quảng Nam và Đà Nẵng. Trong 7 ca mắc Covid được Bộ Y tế công bố vào 18 giờ ngày 28 tháng 7, thì 3 bệnh nhân ở Quảng Nam và 4 người còn lại ở Đà Nẵng, một người là nhân viên y tế. Ba bệnh nhân ở Quảng Nam là bệnh nhân 432, bệnh nhân 433 và bệnh nhân 436. Trong đó thì bệnh nhân 432 là nữ 63 tuổi, địa chỉ ở thị trấn Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc, là người từng tham gia tiệc cưới tại trung tâm tiệc cưới và hội nghị For You Place tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, cùng với bệnh nhân 416. Bệnh nhân 433 là nữ 67 tuổi ở xã Điện Thọ, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, chăm chồng điều trị tại khoa thần kinh bệnh viện Đà Nẵng. Bệnh nhân 436, bệnh nhân 437, bệnh nhân 438 đều là bệnh nhân của khoa hồi sức tích cực chống độc bệnh viện Đà Nẵng. Người mắc Covid-19 còn lại là bệnh nhân 435, nữ 29 tuổi, phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Đây là nhân viên khoa y học cổ truyền bệnh viện Đà Nẵng. Ngày 27 tháng 7 thì bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Như vậy, từ ngày 25 tháng 7 đến nay, Việt Nam đã có 4 ngày liên tiếp đều ghi nhận các ca mắc Covid-19 trong cộng đồng, với 22 bệnh nhân được công bố ở 3 tỉnh Đà Nẵng, Quảng Ngãi và Quảng Nam. Tính đến 18 giờ ngày 28 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 438 ca mắc Covid-19, trong đó thì 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay. Sáng nay ngày 28 tháng 7 thì Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống bệnh Covid-19 đã cuộc họp trực tuyến với các bệnh viện về công tác điều trị. Và tại cuộc họp lần này thì lãnh đạo bệnh viện Đà Nẵng đã báo cáo tình hình điều trị các ca bệnh mắc Covid-19. Hiện tại bệnh viện này có 3 ca nặng là bệnh nhân 416 đã chạy ECMO 3 ngày với các chỉ số cải thiện và có khả năng được cai trong những ngày tới. Và trường hợp nặng thứ hai là bệnh nhân 418 có tiền sử mắc rất nhiều bệnh nền và tiếp tục được theo dõi và chưa có chỉ định ECMO, và cả hai bệnh nhân này đều đã hết sốt. Và trường hợp thứ ba mắc nhiều bệnh nền như là suy thận mạn giai đoạn cuối, xơ gan, suy tim. Hiện tại thì các thông số của bệnh nhân đã tạm ổn định và chưa phải chạy ECMO. Tại Quảng Ngãi thì bệnh nhân 419 đã ổn định, những triệu chứng như là sốt, khó thở không còn. Bệnh nhân đã sinh hoạt và ăn uống bình thường. Tuy nhiên thì bệnh nhân này còn ho khan và đau rát họng. Nội bất xấp, ngoại bất nhập, tại nơi có 14 ca mắc Covid-19 mới. Ngoài xe cấp cứu, người và phương tiện ra vào 3 bệnh viện ở Đà Nẵng đều được kiểm soát chặt chẽ nhằm tránh dịch bệnh lây lan. Sau khi liên tục phát hiện ra các ca dương tính và nghi nhiễm Covid-19 tại Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C Bộ Y tế, Bệnh viện Chấn thương và Chỉnh hình, thì Ủy ban Nhân dân Đà Nẵng đã phong tỏa 3 cơ sở y tế này, và 3 bệnh viện đều nằm trên một khu đất và cách nhau có vài chục mét, và 4 tuyến đường quanh đây đã được phong tỏa để cách ly phòng dịch Covid-19. 10 chốt chặn được lập tại các lối ra vào, 54 chiến sĩ cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, dân quân tự vệ được huy động để canh gác ngày đêm, đảm bảo nội bất xấp, ngoại bất nhập, tránh dịch bệnh lây lan tại đây. Sáng nay ngày 28 tháng 7 thì anh Lê Văn Hiếu 30 tuổi và anh Nguyễn Văn Bốn 53 tuổi đến giao dược phẩm cho bệnh viện như mọi ngày. Và điểm khác biệt là ngày hôm nay cả hai đều phải mặc áo bảo hộ. Ngoài xe cấp cứu thì những trường hợp khác như là giao dược phẩm hay là nhu yếu phẩm cũng có thể ra vào, nhưng phải có giấy tờ hợp lệ theo quy định của Sở Y tế Đà Nẵng. Mặc dù đã hơn 3 năm lái xe chở dược liệu cho bệnh viện, anh Hiếu cho biết hôm nay là lần đầu tiên trong đời anh được mặc bộ đồ như thế này. Dù cảm thấy rất nóng nhưng anh cảm thấy yên tâm hơn khi mặc. Quy định của bệnh viện là từ khi cách ly xã hội thì người ra vào bệnh viện đều phải mặc như thế này để tránh lây nhiễm dịch bệnh, anh Hiếu giải thích với nhóm phóng viên. Và tương tự thì anh Nguyễn Văn Bốn chưa bao giờ gặp cảnh này trong suốt 24 năm đi giao dược phẩm cho viện. Các chiến sĩ cảnh sát canh chốt đang yêu cầu anh phải xuất trình giấy của Sở Y tế thì mới có thể vào viện để giao dược phẩm. Và sau khi Đà Nẵng bùng phát dịch trở lại, rất nhiều nhà hảo tâm đã mang theo các món quà từ thiện đến để hỗ trợ đội ngũ y tế phòng chống dịch. Các cô giáo tại trường mầm non Tuổi Thơ, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu đã tự sản xuất 600 mũ chống giọt bắn để tặng cho các nhân viên của bệnh viện. Những chiếc mũ này được các cô giao gấp rút chỉ trong vòng 2 ngày và đã mau chóng phát đi các điểm cách ly, hỗ trợ tuyến đầu chống dịch tại Đà Nẵng. Tại bệnh viện Đà Nẵng thì việc phong tỏa và cách ly xã hội gây bất tiện cho những người dân tại nơi đây. Rất nhiều người dân cho biết từ sáng đến trưa ngày hôm qua, ngày 28 tháng 7, thì họ chưa mua được nhu yếu phẩm để nấu ăn cho gia đình. Tổ dân phố đã đến từng hộ
để ghi chép những đồ dùng cần thiết để mua tiếp tế. Và do có kinh nghiệm từ đợt cách ly xã hội từ lần trước thì gia đình ông Trần Danh, 51 tuổi, một người dân tại hẻm 144 đường Hải Phòng, khu vực bị phong tỏa, đã tự làm những chiếc mũ chống giặc bắn để chống dịch. Ông cho biết không có lo lắng về dịch bệnh, dù ở ngay sát nơi được cho là ổ dịch hiện tại của thành phố Đà Nẵng. Tuy nhiên thì ông cho biết việc phong tỏa và cách ly đã gây rất nhiều khó khăn cho những người trong xóm chạy thận tại đây. Xóm chạy thận ở con hẻm cạnh bệnh viện Đà Nẵng thì có 25 người, trong đó thì 22 người đang chạy thận và 3 người thân chăm sóc. Sau khi phong tỏa thì bệnh viện đã hỗ trợ xe đưa đón người dân chạy thận và cách ly ở khách sạn tại quận Sơn Trà. Và trong ảnh thì một người mẹ đơn thân đang năn nỉ cảnh sát cho vào bệnh viện để chăm sóc con chạy thận. Bà Võ Thị Dung, 50 tuổi cho biết con gái bà bị suy thận nặng và đang chạy thận tại khoa thận nhân tạo bệnh viện Đà Nẵng. Việc phong tỏa đột ngột khiến bà không kịp vào viện để cùng cách ly với con. Một mình nó ở trong đấy thì không ai chăm sóc, lại còn bị dịch bệnh. Tôi rất lo lắng mà không biết làm sao để được vào cùng, bà Dung nói với phóng viên. Sáng ngày 28 tháng 7 thì một nhóm bệnh nhân tập trung trước chốt chặn trên đường Quang Trung, gần bệnh viện chấn thương và chỉnh hình. Họ đang nhờ các bác sĩ trợ giúp để có thể vào viện chạy thận như kế hoạch. Và xe cứu thương là phương tiện duy nhất được ra vào 3 bệnh viện những ngày này. Vì sao virus SARS-CoV-2 có nhiều chủng và biến thể đến như vậy? SARS-CoV-2 liên tục sản sinh các biến thể mới kể từ khi bùng phát vào cuối năm 2019, và Trung tâm Nghiên cứu của WHO cho thấy đã có khoảng 58.000 biến thể. Dịch bệnh COVID-19 do SARS-CoV-2 gây ra nhanh chóng lan rộng ra toàn cầu từ cuối tháng 12 năm 2019 đến nay và đã trở thành đại dịch khiến 600.000 người tử vong, và số lượng ca mắc tử vong và tỷ lệ chết liên quan đến COVID-2 khác nhau ở từng quốc gia. Và nhiều nghiên cứu đã tìm ra số lượng biến thể của SARS-CoV-2 và xác định có những yếu tố nguy cơ liên quan đến bệnh này. Những số lượng biến thể khổng lồ. Mới đây thì một nhóm nghiên cứu từ Cancer Prevention Medicine Center Tokyo, Nhật Bản đã công bố kết quả phân tích toàn diện hơn 12.000 trình tự gen của SARS-CoV-2 phân tách từ bệnh nhân. Qua đó thì các tác giả đã chỉ ra mối liên hệ giữa virus SARS-CoV-2 và tỷ lệ tử vong của bệnh nhân. Nghiên cứu này thì được đăng tải trên tạp chí Nature. Và dựa trên 12.000 trình tự bộ gen của SARS-CoV-2 được phân lập từ bệnh nhân ở 6 khu vực địa lý và 28 quốc gia và các vùng lãnh thổ trên toàn thế giới, thì kết quả nghiên cứu công bố trên tạp chí Nature xác định tổng cộng có tới 1.234 biến thể. WHO trong nghiên cứu phân tích biến thể bộ gen của SARS-CoV-2 công bố vào tháng 5 thì trên 10.000 mẫu tại 68 quốc gia đã xác định 57.000 biến thể của virus gây dịch bệnh viêm phổi mới. Một nghiên cứu khác do các nhóm nghiên cứu chuyên gia từ Trung Quốc thực hiện cuối tháng 4 thì phân tích chủng virus trên 11 bệnh nhân COVID-19 ngẫu nhiên tại Hàng Châu xác định hơn được 30 biến thể khác nhau của SARS-CoV-2, trong đó thì 19 biến thể chưa từng ghi nhận trước đó. Và đặc biệt thì một số biến thể gia tăng khả năng lan truyền virus của SARS-CoV-2 và số khác thì tăng cường khả năng xâm lấn tế bào. Nhóm nghiên cứu đồng thời phát hiện ra những biến thể nguy hiểm nhất được tìm thấy tại châu Âu và New York, Washington ở Mỹ. Thì các nhà nghiên cứu khoa học tại Viện Nghiên cứu Scripps tìm thấy đột biến về protein của virus SARS-CoV-2 đã tạo ra chủng virus đặc hiệu và chỉ thay đổi trong một chuỗi 130.000 axit amin, nhưng nó có thể tạo ra sự khác biệt trong cách thức virus tấn công vào tế bào con người. Và theo Washington Post thì chủng virus này hay được gọi là D164G và 64G xuất hiện lần đầu tiên vào tháng 1 và đã nhanh chóng lây lan trong cộng đồng người tại Mỹ. Cơ chế biến đổi không ngừng của virus trong môi trường. Tất cả các virus sao chép, bao gồm cả corona, đều có cơ chế liên tục tích lũy các biến thể và chủng gen do chọn lọc tự nhiên. Những biến thể này góp phần tăng khả năng sinh sản lây nhiễm của virus, cũng như thoát khỏi vòng kìm kẹp của hệ miễn dịch của vật chủ. Và điều đáng chú ý là bộ gen của SARS-CoV-2 ở bệnh nhân rất đa dạng. Sự đa dạng này có thể làm tăng nguy cơ của quần thể virus, khiến nó rất khó loại bỏ. Và các nghiên cứu gần đây cũng đã chỉ ra mycobeta trong phổi cũng góp phần vào việc cân bằng nội miễn dịch và khả năng thay đổi tính nhạy cảm khi bị nhiễm virus. Một kết quả khác nằm ở nghiên cứu sự đa dạng bộ gen của SARS-CoV-2 trong bệnh nhân coronavirus 2019, công bố vào ngày 9 tháng 3 trên Oxford Academy, xác định thụ thể trên bề mặt tế bào của SARS-CoV-2 thì tương tự với SARS-CoV vào năm 2003.
SARS-CoV-2 biến đổi ngày càng nhanh qua từng giai đoạn. Vì vậy, nhóm tác giả đã nghiên cứu giải trình tự metatranscriptomy trên mẫu dịch rửa phế quản BALF của 8 bệnh nhân COVID-19. Và từ đó họ nhận thấy số lượng biến thể gen của SARS-CoV-2 trên các mẫu dao động từ 0 đến 51 và có số chung vị là 4. Điều này phù hợp với dữ liệu số chủng virus được tìm thấy tại Italia vào tháng 3 năm 2020. Quốc gia này xác định đồng thời có 4 chủng của virus SARS-CoV-2, khác với chủng virus được xác định là virus Vũ Hán Trung Quốc. Và số lượng các biến thể của SARS-CoV-2 cho thấy mức độ tuyên hóa cao của virus trong thời điểm phức tạp này.